Hi, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với Bella Slam. Thì hôm nay mình sẽ làm slam normal, có nghĩa là slam không bỏ cái gì hết, chỉ bỏ keo sữa và nước thôi. Và lâu rồi mình cũng chưa chơi lại cái slam normal này và mình rất là nhớ nó luôn, nên là hôm nay mình sẽ làm và chơi thử nha. Thì nguyên liệu chúng ta cùng có đồ đựng, đồ khuấy, mình thấy cái vá khuấy luôn, activator, cái này mình pha sẵn nè. Mấy cái này thì nếu mà nó bị lỏng quá thì các bạn bỏ vào cũng được, cho mềm và mịn thôi. Nhầm, màu và kim tuyến, hương liệu không cần cũng được, keo sữa và một ít nước. Thì bây giờ mình sẽ bắt tay vào làm nha. Ok, đầu tiên thì mình sẽ bỏ keo sữa vào. Cái đoạn này nó bị già, thế ấy, đợi mình chút xíu. Ta-da, đã được rồi. Thì mình sẽ nặn keo sữa ra nha. Mình chưa có đầu tư lắm về cái đồ quay á, làm gì cũng được, tạm tạm vậy cũng được các bạn ha. Mình nghĩ mình sẽ nặng thêm một ít nữa. Trời, cái keo sữa nó bị gì rồi, nó té hết ra nhà rồi. Ok, ok. Sau một hồi nhào lộn thì nó sẽ ra như vậy. Hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Và nếu các bạn thấy video này hay thì nhớ bấm một like, share và subscribe để ủng hộ cho kênh của mình nha. Tạm biệt.